mình làm nail cũng lâu năm rồi, có tiếp xúc nhiều với chemical nên cái làn da cũng không có được tươi sáng mấy. Và sau khi dùng cái thuốc Livaline thì cái làn da trở nên sáng hơn, mịn hơn, và bên cạnh đó thì cũng giúp cho mình được ăn uống dễ tiêu, không bị đầy hơi. Mình muốn chia sẻ cho tất cả mọi người hãy dùng cái thuốc Livaline này để giúp cho chúng ta có cuộc sống tốt hơn, và có giấc ngủ ngon hơn, và có một làn da đẹp hơn.